Vinacara giới thiệu một cái thanh ray sử dụng cho âm thanh. Thanh ray thì bên mình có thể tự mua về tự làm. Đây là thanh ray bên mình làm cho khách hàng. Thì thanh ray này sẽ sử dụng là 6 cây nhắc loa Neutrik và 4 cái nhắc Canon gắn từ ra sau vang và 2 cổng dây 6 ly sử dụng cho micro đa năng. Cái thanh ray này nó có rất nhiều cái loại 8 line, 10 line, 12 line và bên mình đang là phiên bản 12 line. Đó. Dây ở đây mình đang làm dây 6 lõi. Đó. Có đánh dấu số thứ tự đây, có thể phân biệt bằng màu sắc hoặc là phân biệt bằng số thứ tự cũng được. Đó. Đây dây ra 6 loa. Dắt này đang xài 2 dắt sử dụng cho micro và 4 dắt sử dụng cho dây tín hiệu. Dây tín hiệu nó sử dụng dây tín hiệu Canon được cái. Và đây là dắt ra loa. Đây là giải pháp sử dụng cho anh em sử dụng nhiều loa, nhiều thiết bị mà một kết nối không có rườm rà và muốn phối ghép nhanh phải rút ra đẩy vào, sử dụng một lúc nhiều loa, chúng ta sẽ sử dụng cái thanh ray này. Trước đưa con này thì bằng thép. Hàng dây thì bên mình đã hàng và bó để mà che những cái đường hàng rất là đẹp. Anh em nó có nhu cầu có thể liên hệ ngay với Vinacara shop tại Hồ Chí Minh để làm theo yêu cầu. Tùy theo anh em kết hợp. Dây thì dây rất là dày, dây 2.0, thường hiệu đến từ 6 mét. Game anh đi. Xin chào và hẹn gặp lại.